Chúng ta thường nghe trên mạng đồn thổi nhau là Campuchia đang nợ Trung Quốc rất là nhiều tiền, rồi đang là không trả nợ được, bị siết nợ, bị rơi vào bẫy nợ. Vậy thì sự thật là như thế nào? Trước hết thì hãy nhìn vào sổ đỏ của ông đi vay để biết vì sao Campuchia vay được tiền từ Trung Quốc và Trung Quốc cũng có những sự ưu ái nhất định với Campuchia. Bởi nếu không nhìn vào sổ đỏ, không nhìn vào bản đồ, rất khó hiểu vì sao dòng tiền từ Trung Quốc lại chảy vào Campuchia mạnh và tập trung đến như vậy. Trước hết là câu chuyện cửa ngõ ra vịnh Thái Lan. Campuchia tuy là một đất nước cũng không lớn cho lắm nhưng lại sở hữu một vị trí địa lý cực kỳ đáng giá, đó là bờ biển phía nam hướng thẳng ra vịnh Thái Lan. Điều này thì nghe ban đầu cũng không có gì ghê gớm lắm, nhưng về kinh tế và vận chuyển thì đó lại là một lợi thế chiến lược. Nhờ có đường ra biển, Sihanouk View trở thành cảng biển then chốt của cả quốc gia. Từ đây, Campuchia có thể xuất khẩu hàng hóa trực tiếp ra thế giới, không phải phụ thuộc hoàn toàn vào những tuyến trung chuyển thông qua Việt Nam hay là Thái Lan như trước kia. Với Trung Quốc thì vị trí này lại càng có giá trị. Campuchia không chỉ là một nước vay vốn mà là một điểm trung chuyển hàng hóa, một mắt xích trong mạng lưới vận chuyển của cả khu vực. Chính vì vậy không có gì ngạc nhiên khi những dự án quan trọng nhất thì họ đều phải đầu tư vào những chỗ quan trọng nhất. Đó là trục cao tốc Phnom Penh Sihanouk View, rồi là những cái dự án cảng biển, rồi là những cái đặc khu kinh tế biển. Đây không phải là đầu tư dàn trải mà là đầu tư đúng vào vị trí cần thiết nhất, một cách bắt huyệt địa lý. Từ biển chúng ta đi sâu vào đất liền thì lại gặp một cái trục xương sống khác, đó là con sông Mekong. Campuchia nằm đúng giữa tiểu vùng sông Mekong, nơi con sông này không chỉ là nguồn nước mà là mạch sống của cả phần Đông Nam Á lục địa. Sông Mekong chúng ta vẫn gọi là sông Cửu Long thì gắn liền với nông nghiệp, với thủy sản, với giao thông và đặc biệt là năng lượng đây là thủy điện. Ở đâu có sông Mekong, ở đó có tiềm năng thủy điện và câu chuyện kiểm soát dòng chảy. Chính vì thế, những dự án mà Trung Quốc cho Campuchia vay, ví dụ như là dự án Sesan 2, không chỉ đơn thuần là xây một cái nhà máy điện, đằng sau nó là một bài toán an ninh năng lượng, là khả năng chủ động nguồn điện cho Campuchia và rộng hơn cả là ảnh hưởng đến toàn bộ hệ thống nước trong lưu vực sông Mekong. Với Trung Quốc thì Trung Quốc lại chính là một quốc gia nằm ở thượng nguồn sông Mekong, thì cái việc đầu tư vào hạ tầng năng lượng ở Campuchia giúp họ hiểu rõ hơn, theo dõi sát hơn và tác động sâu hơn tới dòng sông này, không chỉ trong phạm vi lãnh thổ của mình mà trong cả khu vực nữa. Như vậy chúng ta có thể thấy cái sổ đỏ mà Campuchia mang đi vay thì rất đẹp. Địa lý Campuchia đã chỉ đường cho dòng vốn của Trung Quốc. Một bên là biển và cảng, một bên là sông, là năng lượng. Khi nhu cầu phát triển của Campuchia gặp đúng những lợi ích chiến lược của Trung Quốc thì cái chuyện Trung Quốc cho Campuchia vay tiền, dự án mọc lên và rồi Trung Quốc trở thành chủ nợ lớn nhất gần như là một kết quả rất tự nhiên. Vậy thì cụ thể hơn, Campuchia đang nợ Trung Quốc bao nhiêu tiền? Tính đến thời điểm này thì Campuchia đang nợ Trung Quốc khoảng 4 tỷ đô la Mỹ. Một con số này so với những quốc gia khác là bình thường, nhưng đặt trong một cái bức tranh của Campuchia mới thấy rõ. Khoản nợ này chiếm khoảng hơn 1/3 tổng số nợ nước ngoài của Campuchia. Nghĩa là trung bình Campuchia đi vay nước ngoài 10 đồng thì có 3 đồng đến từ Trung Quốc. Và chính vì thế, Trung Quốc nghiễm nhiên trở thành chủ nợ song phương lớn nhất, bỏ khá xa tất cả những đối tác khác. Bởi vì tổng nợ công hiện nay của Campuchia rơi vào khoảng từ 12 cho đến 13 tỷ đô la Mỹ. Trong cái phần nợ này, riêng Trung Quốc chiếm khoảng 4 tỷ, phần còn lại được chia cho một số nước như là Nhật Bản, Hàn Quốc, Pháp, các tổ chức tài chính quốc tế như Ngân hàng Thế giới hay là ADB. Có Pháp ở đây vì có những mối quan hệ trong lịch sử giữa Pháp và Campuchia. Điểm rất quan trọng và cũng hay bị hiểu sai, đây không phải là kiểu nợ vay ngắn hạn để chi tiêu hay là vá víu vào ngân sách. Phần lớn những khoản vay từ Trung Quốc là vay ưu đãi, vay dài hạn dành cho hạ tầng với thời gian trả nợ kéo dài từ 20 đến 40 năm. Lại còn có thời gian ân hạn ban đầu. Tức là vay xong thì chưa phải trả ngay mà có quãng thời gian để công trình đi vào hoạt động, tạo ra giá trị rồi mới trả dần. Nói nôm na cho dễ hiểu thì đây là nợ để làm ăn, nợ để xây đường cao tốc, làm điện, mở cảng, xây dựng khu công nghiệp, khác với cái kiểu nợ tiêu trước trả sau. Nếu ví Campuchia là một gia đình thì họ đang vay tiền từ đại gia Trung Quốc để xây nhà, để mở xưởng, để dựng những công trình làm ăn, chứ không phải là để tiêu hoang tiêu phí gì cả. Thế thì vì sao Campuchia phải vay nhiều đến như vậy? Muốn hiểu vì sao Campuchia lại phải vay nhiều đến như vậy thì bắt buộc phải quay lại vạch xuất phát của đất nước này. Sau hàng chục năm chiến tranh, diệt chủng và bất ổn kéo dài, Campuchia bước vào thế kỷ 21 với một thực tế rất là phũ phàng. Nền tảng gần như là không có gì, hạ tầng hiện đại cũng hầu như là không có, không cao tốc đúng nghĩa, không có việc vận chuyển và rất nhiều thứ thiếu, điện thiếu, công nghiệp cũng thiếu, rất nhiều thứ khác nữa. Trong khi đó, Campuchia lại có một lợi thế rất rõ,
dân số trẻ, chi phí lao động thấp, có nghĩa là có rất nhiều người để làm việc. Đây là điều mà nhiều quốc gia phát triển phải mơ ước. Với những cái đặc điểm này thì Campuchia hoàn toàn phù hợp để thu hút làm nhà máy, làm công nghiệp nhẹ, làm gia công rồi xuất khẩu sang thế giới. Nói cách khác, người thì có, đất thì có, nhưng mà tiền thì lại thiếu. Muốn có nhà máy thì phải có đường cho xe chạy, muốn có điện cho máy móc hoạt động, có cảng để hàng hóa đi ra ngoài thì cũng phải xây thủy điện, cũng phải xây cảng. Không có những thứ này thì nhà đầu tư cũng chỉ đứng nhìn và cười chứ không ai dám bỏ tiền vào. Mà hạ tầng thì tất nhiên là không thể đợi nó tự mọc lên. Nó cần tiền lớn, cần làm nhanh, cần làm đồng loạt. Với một quốc gia nghèo xuất phát điểm thấp như Campuchia, tự tích lũy đến bao giờ đủ tiền thì làm sao mà đủ nổi. Vì vậy, lựa chọn gần như không thể tránh khỏi đó là phải đi vay. Vay để làm đường, vay để có điện, vay để mở cảng. Từ những cái nhu cầu rất thực tế này, câu chuyện nợ nần và vai trò của các chủ nợ lớn như Trung Quốc mới bắt đầu được hình thành. Và trong rất nhiều những lựa chọn để mà vay nợ thì Campuchia đã chọn Trung Quốc. Và phải thừa nhận rằng trong quá trình đi vay thì không phải chủ nợ nào cũng giống nhau. Chúng ta dùng từ chủ nợ ở đây cho nó dân dã. Ví dụ như là Ngân hàng Thế giới hay là ADB, vốn thì rẻ, rất là bài bản, nhưng mà cái gì rẻ cũng có cái giá của nó. Thủ tục thì loằng ngoằng rồi là nhiều ràng buộc. Môi trường, quản trị, minh bạch cho đến cách vận hành bộ máy nhà nước, tất cả đều phải đáp ứng những chuẩn mực khá cao. Với những nước xuất phát điểm thấp, quá trình này vừa chậm mà lại vừa bỏ lỡ cơ hội. Hay là Nhật Bản thì sao? Nhật Bản thì làm dự án lại rất kỹ, rất chuẩn, chất lượng rất cao, nhưng cũng vì thế mà tiến độ thường chậm, đòi hỏi khả năng quản lý phối hợp rất tốt từ nước nhận vốn, và không phải quốc gia nào cũng vay được Nhật đâu. Còn các nước phương Tây, ngoài chuyện thủ tục và tiêu chuẩn cao, vốn vay lại thường gắn với những điều kiện về nhân quyền, về quản trị, về thể chế, mà có những điều kiện vô lý ở đây. Với Campuchia cái này cũng rất nhạy cảm. Và trong bối cảnh đó, Trung Quốc xuất hiện như một lựa chọn hoàn toàn khác, đàm phán nhanh, quyết định nhanh, giải ngân nhanh, điều kiện chính trị ít hơn, không gây áp lực cải cách cái gì cả. Và quan trọng nhất, những cái khoản mà Campuchia vay để xây dựng công trình, nhà máy, sân bay, cầu cống thì Trung Quốc có quá nhiều kinh nghiệm và thừa nhân công cho việc này. Một dự án điển hình của Trung Quốc thường đi đúng theo một chuỗi quen thuộc. Trung Quốc cho vay, nhà thầu Trung Quốc lúc này sẽ sang làm, thiết bị vật tư cũng từ Trung Quốc mang sang, rồi công trình hoàn thành trong thời gian rất ngắn. Tất cả được gói lại thành một quy trình gọn, bên nhận vốn gần như chỉ cần bàn giao mặt bằng và phối hợp. Với một đất nước như Campuchia, nơi khả năng quản lý dự án còn hạn chế, bộ máy chưa quen với những tiêu chuẩn phức tạp, thì cách làm này thì lại cực kỳ thực dụng. Nó tất nhiên là không hoàn hảo, nhưng nó đáp ứng đúng nhu cầu trước mắt, có đường để đi, có điện để dùng, có công trình để nhìn thấy sừng sững trước mắt ngay. Và chính từ sự thực dụng đó, Trung Quốc đã dần trở thành đối tác, rồi trở thành chủ nợ lớn nhất của Campuchia. Câu hỏi lớn tiếp theo, vậy rốt cuộc Campuchia có rơi vào cái được gọi là bẫy nợ của Trung Quốc hay không? Ở trên mạng suốt ngày người ta nói bẫy nợ, nước này mắc phải bẫy nợ, nước kia mắc phải bẫy nợ là cái gì? Đây là điều rất nhiều người quan tâm, thậm chí là tranh cãi gay gắt ở trên mạng. Nếu mà nhìn một cách thực tế về hiện tại thì câu trả lời là chưa. Cho đến nay, Campuchia theo những con số mà mình tìm hiểu được vẫn đang trả nợ đúng hạn, chưa từng tuyên bố vỡ nợ hay cũng chưa từng xin hoãn nợ với Trung Quốc. Tỷ lệ nợ công trên GDP của Campuchia vẫn nằm dưới ngưỡng cảnh báo của các tổ chức tài chính quốc tế. Và quan trọng nhất, chưa có bất kỳ tài sản quốc gia nào bị siết nợ, bị chuyển giao quyền sở hữu vì không trả nợ được. Thế nên mấy cái tin siết nợ trên mạng bạn đọc thì cứ kiểm tra cho thật kỹ. Nói một cách dễ hình dung, Campuchia đúng là có phụ thuộc vào dòng tiền nhưng mà chưa đến mức mất kiểm soát. Đây rõ ràng là hai khái niệm rất khác nhau. Phụ thuộc là một chuyện, bị siết nợ rồi là rơi vào bẫy nợ là một chuyện hoàn toàn khác. Nhưng những cái khái niệm này thường bị đánh đồng ở trên mạng xã hội. Những kịch bản kiểu như Campuchia đang phải gán cái cảng nọ, Campuchia sắp mất cái cảng kia, mất cái sân bay nọ, mất cái đường cao tốc kia, phần lớn là thổi phồng và không phản ánh đúng thực trạng hiện nay. Vậy nếu không phải bẫy nợ thì Campuchia được gì và mất gì từ việc vay Trung Quốc? Trước hết nói về được, điều dễ thấy nhất là hạ tầng của Campuchia đã thay đổi rõ rệt chỉ trong hơn một thập niên. Quốc gia này từng gần như không có đường cao tốc để đi, thì nay đã có cao tốc trong lịch sử, nối thủ đô với cảng biển. Điện thì ổn định hơn, giá điện cũng bớt căng thẳng, hạ tầng tốt lên, kéo theo đầu tư nước ngoài và du lịch tăng, tạo thêm việc làm và nguồn thu cho nền kinh tế. Những thứ này rất dễ để nhìn thấy. Người dân Campuchia nhìn thấy được, chúng ta lâu lâu qua Campuchia cũng nhìn thấy được, đi trên đó mỗi ngày, và đó là lý do vì sao nhiều người trong nước vẫn ủng hộ con đường phát triển này. Nhưng cái gì cũng có giá của nó. Về mất thì Campuchia ngày càng phụ thuộc vào một đối tác duy nhất. Khi mà Trung Quốc vẫn là người cho vay nhiều nhất thì trong đầu tư
những cái lựa chọn sẽ bị hẹp lại với các bên khác. Bên cạnh đó, Campuchia cũng phải đối mặt với sự nghi ngờ về tính trung lập trong khu vực, nhất là trong các vấn đề nhạy cảm của ASEAN, những tiếng nói mà có lẽ là ai cũng biết Campuchia sẽ cân nhắc như thế nào. Rồi dòng vốn đầu tư thì cũng kéo theo những người Trung Quốc đâu phải là người tốt đâu, cũng có những người xấu và những người xấu đó chính là những ổ lừa đảo tại Campuchia. Tóm lại, đây là cái giá của lựa chọn phát triển nhanh. Campuchia chọn đi nhanh bằng vốn vay lớn và đối tác mạnh thay vì đi chậm nhưng tự lực hơn. Con đường này chắc chắn rồi, hiện tại chưa đẩy họ vào bẫy nợ nhưng cũng đòi hỏi phải quản lý cực kỳ chuẩn trong tương lai. Chỉ cần kinh tế chững lại hoặc dự án kém hiệu quả, cái việc phụ thuộc vào khoản vay nợ kia sẽ trở nên rất nặng nề. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.